Có bao giờ bạn đi trên đường một mình vào đêm khuya thanh vắng, rồi bỗng thấy ớn lạnh sống lưng, hay lông lá dựng ngược dựng xuôi lên, cứ như thể bạn vừa thấy cái thứ gì đó mà bạn không thấy được? Nếu có thì tức là bạn đã gặp phải cái mà nhiều người thường gọi là linh hồn giấc dưỡng của những kẻ đã chết, hay nói cách khác là bạn đã gặp ma. Bạn sẽ thét lên: "Ui, cái gì mà thấy ghê quá vậy trời!" Xóm tôi là một vùng quê nghèo đầy nắng và gió, nắng đến nỗi nám cháy da người, nắng như muốn tàn hình vậy đó. Còn bốn bề bao quanh chỉ là một màu xanh của vài chục mẫu mía, khuất trong đó là lác đác những ngôi nhà mái lá tranh. Tường thì bằng đất, đa số người dân nơi đây rất nghèo, hiếm lắm mới có một ngôi nhà mái tôn vách gỗ. Và ngôi nhà đó chính là cái nơi mà tôi hay lui tới để xem phim hàng ngày. Cái phim mà tuổi thơ tôi mê như điếu đổ đó là phim Tề Thiên Đại Thánh, hay người ta thường gọi là phim Tây Du Ký đó. Tối nào tôi cũng lội bộ gần cả cây số để được xem những thần tượng thời thiếu nhi của tôi trên cái màn hình trắng đen, rồi đôi lúc chập chờn gì hết bình nữa chứ. Hồi đó nhà nào giàu lắm người ta mới có cái đèn này xài, còn những nhà khác trong làng thì chỉ lập lòe những ánh đèn dầu mà thôi. Rồi một buổi tối nọ, khi đi xem phim về, đi gần được nửa đoạn đường thì tôi cảm thấy có tiếng loẹt xẹt sau lưng, như có người đang đi sau tôi. Rồi tôi quay lại, tôi mới thấy một cái bóng đang đi tới. Tôi mừng lắm, vì có người đi chung về cũng đỡ sợ mà. Người đó là một cậu trai, cỡ chạc tuổi tôi. Cậu vỗ vai tôi rồi nói: "Ê, đi đâu mà về tối vậy?" Tôi trả lời: "À, tôi đi coi phim. Còn bạn là ai? Sao tôi chưa từng thấy bạn ở trong làng này vậy?" Thì cậu ta mới nói cậu là cháu của ông Năm thợ mộc, lâu lâu mới tới chơi, do nhà hết đèn trong dầu nên cậu đi mua. Nói luyên thuyên đủ thứ về bộ phim Tề Thiên. Khi tôi hí hửng kể tới cái đoạn Tề Thiên Đại Thánh có 72 phép thần thông biến hóa, thì cậu nói tôi cũng biến được như Tề Thiên nè. Tưởng cậu đó nói chơi, ai dè quay sang, tôi thấy cậu biến mất thiệt. Bắt đầu tôi có cảm giác hỏng lành rồi chỉ biết cắm đầu cắm cổ, chạy thục mạng về nhà. Khi về tới nhà, mẹ tôi thấy tôi mặt mày xanh lè xanh lét, rồi mẹ mới hỏi. Tôi mới kể đầu đuôi câu chuyện cho mẹ nghe. Lúc đó mẹ mới kể cho tôi nghe câu chuyện hồi xưa của cậu đó đó. Mẹ kể hồi đó nhà bạn này có nuôi một cái ao cá tra rộng lắm, rồi người ta thường xây cái cầu ngoài đó đó để đi trút bầu tâm sự. Rồi một hôm cậu đó cũng ra ngoài đó để đi, nhưng mà không may cậu bị trợt chân rồi rớt xuống ao. Cậu bị chết đuối. Gia đình cũng táo hỏa đi tìm, người ta cũng nghi là cậu bị té dưới ao, nhưng mà chờ mãi không thấy xác nổi lên, cho nên gia đình cậu mới cầu cúng gì đó. Rồi mới thấy cái nón màu đỏ mà cậu thường hay đội nó lình bình nổi lên. Chừng vài tiếng sau đó thì cậu cũng nổi lên luôn. Mà khi nổi lên thì xuất hiện một cảnh tượng vừa đau xót vừa kinh hãi. Cậu bị mấy con cá tra nó rỉa hết thịt bầy nhầy, nó rỉa luôn con mắt của cậu. Chắc là còn dương vấn, cho nên cậu đi lanh quanh để chơi thôi. Nghe mẹ kể tới đó thì tôi như muốn tè trong quần. Rồi tôi bệnh luôn mấy ngày trời.
Thấy tôi thấy thương, mẹ cũng ráng dành dụm mua được cái tivi trắng đen để tôi xem phim Tề Thiên mỗi tối. Kể từ đó là tôi không còn đi xem phim ké nhà người ta nữa.